Thông tin phân chia tài sản sau ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh nhận biệt thự, Phùng Thiệu Phong nhận xe hơi hạng sang. 2 ngày trước, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bất ngờ tuyên bố ly hôn, khiến nhiều cư dân mạng ngạc nhiên. Sau tất cả, Triệu Lệ Dĩnh mang thai ngay sau khi tuyên bố kết hôn, gác lại mọi công việc để tập trung vào việc mang thai. Cô nhanh chóng trở lại làm việc sau khi sinh con, thậm chí không tổ chức tiệc cưới chính thức. Thông báo ly hôn đột ngột của họ khiến cư dân mạng và người hâm mộ khó chấp nhận. Kết hôn đã đột ngột, ly hôn còn đột ngột hơn. Lý do ly hôn của họ chưa được chính thức công bố, dẫn đến nhiều đồn đoán trên mạng. Tin đồn đáng tin cậy nhất lan truyền trên mạng là họ dành quá nhiều thời gian xa nhau do công việc bận rộn. Cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều là diễn viên với lịch trình bận rộn, khiến họ không còn lựa chọn nào khác. Nhiều cư dân mạng chỉ có thể tự an ủi mình bằng lời giải thích này, vì đó là lý do phổ biến cho các cuộc chia tay và ly hôn của người nổi tiếng. Tuy nhiên, lý do thực sự có lẽ chỉ có 2 người liên quan mới biết. Vì không tiện tiết lộ, chúng ta đừng đào sâu thêm vào chuyện này, tất cả chỉ là suy đoán và tin đồn. Hãy để mọi việc diễn ra tự nhiên và chúc 2 người hạnh phúc khi kết thúc. Đứa trẻ trong ảnh không phải là con của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong. Cuộc hôn nhân này diễn ra quá vội vàng đến nỗi cặp đôi hiếm khi xuất hiện cùng nhau trước công chúng và kết thúc chỉ sau khi có một đứa con. Không nghi ngờ gì nữa, đứa trẻ là đáng thương nhất, trở thành con một khi mới 2 tuổi. Mặc dù được cho là có quyền nuôi con chung, nhưng việc cả hai bố mẹ ly hôn đã gây ra tác động không thể đảo ngược đối với đứa trẻ. Có người nói hôn nhân cần sự thỏa hiệp, người khác nói ai cũng có quyền theo đuổi hạnh phúc ở mọi lứa tuổi, ý kiến trái chiều. Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng quan tâm hơn đến việc phân chia tài sản sau khi ly hôn. Ngay sau khi ly hôn, một số cư dân mạng tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh thực sự đã tham khảo ý kiến luật sư về việc phân chia tài sản từ năm 2019. Tất nhiên, tiết lộ này chỉ là lời khẳng định vô căn cứ của một cư dân mạng hoàn toàn phiến diện. Hồi đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong vừa mới tuyên bố kết hôn, cô ấy đã nhanh chóng có thai. Tại sao cô ấy lại cần đến luật sư vào thời điểm đó? Chẳng phải điều đó hơi vô lý sao? Vậy rốt cuộc việc phân chia tài sản diễn ra như thế nào? Mặc dù cặp đôi chưa công khai, nhưng cư dân mạng vẫn phát hiện ra một số manh mối từ những diễn biến nhỏ. Tin đồn lan truyền trên mạng cho rằng cặp đôi đã trao đổi những món quà trị giá hàng triệu đô la, không món nào được trả lại, cho thấy một sự chia tay dứt khoát. Sau khi chính thức tuyên bố ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh được chụp ảnh trở về biệt thự sang trọng của mình ở Thượng Hải. Biệt thự này được cho là nhà chung của 2 người, hiện được định giá hàng trăm triệu nhân dân tệ. Vì cô ấy trở về biệt thự này sau khi ly hôn, cư dân mạng suy đoán rằng Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được biệt thự. Vậy Phong Thiệu Phong được gì? Theo tin đồn trên mạng, Phong Thiệu Phong có lẽ đã thiệt thòi vì anh ta mất biệt thự nhưng lại có được một đứa con. Không thể cân nhắc hai điều này, nhưng chắc chắn Phong Thiệu Phong không bị thiệt. Gia đình Phong Thiệu Phong được cho là giàu có, vì vậy anh ta không thiếu tiền. Trước khi kết hôn với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh được cho là kiếm được gần 200 triệu nhân dân tệ mỗi năm, vì vậy cô ấy cũng không thiếu tiền. Vậy, trong việc phân chia tài sản, ai sẽ chịu thiệt? Có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh đã hy sinh 2 năm tuổi trẻ để sinh con, trong khi Phùng Thiệu Phong tặng cô ấy một biệt thự. Vấn đề rắc rối lớn nhất đối với người nổi tiếng là việc phân chia tài sản sau khi thành lập công ty. Trần Duong và Trang Hen đã có tranh chấp như vậy, khi cả hai cùng thành lập công ty. Lee Xiaolu và Jian Liang cũng cùng thành lập nhiều công ty, sau đó phải đưa ra lựa chọn về việc phân chia tài sản. Tuy nhiên, mặc dù Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sở hữu 17 công ty, nhưng họ hoạt động độc lập mà không liên lạc hay hợp tác. Do đó, tài sản công ty của họ không liên quan đến việc phân chia. Vì là ly thân, tài sản của họ vẫn được tách biệt. Có tin đồn trên mạng rằng họ bắt đầu liên hệ với luật sư để thảo luận về việc phân chia tài sản vào năm 2019. Điều này có vẻ hợp lý, xét đến việc họ kết hôn được 2 năm và không có bất kỳ công ty chung nào. Đây là một quyết định khôn ngoan hay chỉ là kế hoạch dự phòng? Dù sao thì, việc Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong ly hôn là quyết định dứt khoát, sự nghiệp và tài sản của họ không bị ảnh hưởng, mối liên hệ duy nhất còn lại là con cái của họ. Hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể dành nhiều thời gian hơn cho con mình, giống như Ôn Chương và Mã Diệc. Những người vẫn tiếp tục dành thời gian cho con cái ngay cả sau khi ly hôn, không giống như Dương Mịch. Mặc dù cô và Lưu Khai Vi cùng nuôi dạy con, nhưng hiếm khi đến thăm con ở Hồng Kông. Căn biệt thự 300 triệu nhân dân tệ của Phong Thiệu Phong đã trở thành liều thuốc hối hận của Triệu Lệ Dĩnh, không phải vì lo lắng về tài chính mà vì sự hối hận và bất lực mà cô cảm thấy về những lựa chọn trong quá khứ. Đó quả là một vụ mua bán táo bạo. Anh ta muốn gì? Căn biệt thự trị giá 300 triệu nhân dân tệ của Phùng Thiệu Phong được cho là thứ mà hầu hết mọi người không thể mua nổi. Nhưng điều khó hiểu nhất không phải là chính ngôi nhà, mà là việc căn biệt thự này lại trở thành vật tế thần, khiến Triệu Lệ Dĩnh hối hận. Tiền bạc không phải là vấn đề, dường như đó là một gánh nặng tinh thần khó giải thích. Nếu suy nghĩ kỹ hơn, bạn sẽ nhận ra câu chuyện đằng sau nó còn phức tạp hơn cả chính căn biệt thự. Hãy bắt đầu từ bối cảnh. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh
từng được nhiều người coi là một cặp đôi hoàn hảo, là niềm ghen tị của mọi người khi họ kết hôn. Rốt cuộc, ai mà không muốn chứng kiến một chuyện tình lãng mạn ngọt ngào và hạnh phúc. Nhưng vài năm sau, họ ly hôn, lý do chính thức được đưa ra là chia tay trong hòa bình, nhưng một số người đã phát hiện ra những căng thẳng ngầm. Đặc biệt là căn biệt thự 300 triệu nhân dân tệ, thứ đã gây ra nhiều tranh cãi và đồn đoán sau khi bị phanh phui. Bạn có thể tưởng tượng một ngôi nhà xa hoa đến mức nào mới bỏ ra 300 triệu nhân dân tệ. Không có gì lạ khi người khác thèm muốn và ghen tị. Nhưng trong thế giới này, tiền bạc không thể giải quyết được nhiều vấn đề. Đừng quên vị trí của ngôi nhà này, một khu dân cư cao cấp với giá cả dễ dàng lên tới hàng trăm triệu. Chỉ riêng phí quản lý bất động sản và chi phí bảo trì đã đủ gây đau đầu. Chưa kể đến ý nghĩa xã hội đằng sau dinh thự này, nó là biểu tượng của địa vị, bằng chứng hữu hình của một cuộc hôn nhân và mối quan hệ trong quá khứ. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, dinh thự như vậy là biểu tượng của hạnh phúc hay là một gánh nặng vô hình? Thành thật mà nói, ngôi nhà này vừa là của cải vừa là món nợ tình cảm. Vì cô ấy gọi nó là phương thuốc chuộc lỗi, rõ ràng đó không phải là kho báu mà cô ấy muốn giữ chặt. Điều kỳ lạ là dinh thự này lại trở thành cái gai trong mắt cô. Ai cũng biết rằng xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh phức tạp hơn Phong Thiệu Phong. Cô ấy đã dựa vào sự chăm chỉ và kiên trì để đạt được vị trí hiện tại, giành được nhiều giải thưởng và là một trong số ít những người nổi tiếng nữ giản dị trong ngành giải trí. Nhưng cuộc hôn nhân này có thể đã ảnh hưởng đến sự tự do lựa chọn và hạn chế không gian tình cảm của cô. Việc mua căn nhà 300 triệu nhân dân tệ là cách Phùng Thiệu Phong thể hiện bản thân, nhưng cũng là sự bất lực của cô ấy. Nếu suy nghĩ kỹ, thì vấn đề là thế này, có rất nhiều cách khác để sống. Xét cho cùng, hai diễn viên không nhất thiết cần một dinh thự để chứng tỏ điều gì khi họ ở bên nhau, nhưng thực tế vẫn là thực tế. Đối với người khác, nó có vẻ hào nhoáng, nhưng sâu thẳm bên trong, đó là một cảm giác mất mát không thể diễn tả. Nhìn lại sự việc này, ta phải nói rằng bất động sản thường là tấm vải phản ánh địa vị xã hội, vị thế và các mối quan hệ. Phùng Thiệu Phong đã mua một dinh thự 300 triệu nhân dân tệ, bất kể tiền của ai hay ai đã trả. Nhiều năm sau, Triệu Lệ Dĩnh nhìn căn nhà ấy một mình, cảm thấy chủ yếu là cô đơn và tự nghi ngờ. Cô ấy đã bao giờ tự hỏi liệu mình có bỏ lỡ điều gì đó khi ấy không? Liệu cô ấy đã đi quá xa trên con đường được vạch sẵn cho mình, khiến căn nhà này trở thành gánh nặng cho trái tim cô ấy? Mối quan hệ giữa con người và tiền bạc thực sự rất phức tạp. Càng nhiều tiền, càng dễ trói buộc trái tim, đặc biệt khi tình cảm và sự nghiệp đan xen nhau. Về chi tiết, cư dân mạng đã nhiều lần moi móc những khoảnh khắc lựa chọn trong quá khứ của Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy thực sự đã có cơ hội tiến xa hơn, hoặc có lẽ nếu cô ấy kiên trì hơn hồi đó, mọi chuyện có thể đã không kết thúc như thế này. Một người hâm mộ tiết lộ rằng cô ấy đã âm thầm chống lại cái gọi là sự giúp đỡ và hướng dẫn từ những người xung quanh, thực chất là những người môi giới trong ngành đang cố gắng định hình con đường sự nghiệp của cô ấy. Sự phản kháng và bất lực của cô ấy dường như đã trở thành nỗi đau tiềm ẩn đằng sau căn biệt thự xa hoa hiện tại. Hãy tưởng tượng đứng ở cửa sổ của một căn biệt thự triệu đô, nhìn ra thế giới mà không có bất kỳ cảm giác nào về cuộc sống, chỉ có sự cô đơn và hối tiếc vô tận. Cảm giác đó sẽ như thế nào? Nhân tiện, hãy nói ngắn gọn về đạo đức làm việc không ngừng nghỉ của Triệu Lệ Dĩnh trong ngành giải trí suốt những năm qua. Cô ấy đã kiệt sức vì quay phim, thậm chí hy sinh cả lịch trình và sức khỏe của mình. Bất cứ ai ở trong hoàn cảnh của cô ấy chắc chắn sẽ trải qua sự suy sụp về mặt cảm xúc. Những năm gần đây, cô ấy đã tham gia nhiều dự án, mỗi dự án đều nhằm mục đích vượt qua những giới hạn của bản thân. Kế hoạch cuộc đời của cô ấy không chỉ đơn thuần là diễn xuất, cô ấy cần nhiều hơn là chỉ sự nổi tiếng và nguồn lực. Đối mặt với căn biệt thự xa hoa không phù hợp và một cuộc hôn nhân đã đi đến hồi kết, cô ấy đã tự hỏi mình bao nhiêu lần rằng tự do và hạnh phúc thực sự mà cô ấy mong muốn là gì. Quay ngược lại một chút về dòng thời gian, hãy nhớ lại khi họ mới kết hôn. Mọi người đều nghĩ hai người là một cặp đôi hoàn hảo, công việc, cuộc sống và gia đình dường như hoàn toàn hòa hợp. Tuy nhiên, thực tế là cặp đôi càng hào nhoáng thì những sóng gió ẩn sâu bên trong càng lớn. Cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh về cơ bản có thể là một trò chơi về bản sắc và sự lựa chọn cá nhân. Việc mua một căn biệt thự trị giá 300 triệu nhân dân tệ, bề ngoài là biểu tượng của tình yêu, thực chất là kết quả của một mạng lưới lợi ích phức tạp. Chưa kể, cả hai đều đã điều chỉnh hướng đi của mình trong những năm gần đây, và đột nhiên, ngôi nhà đó, giống như một quả bom hẹn giờ, đã khuấy động những tầng lớp hỗn loạn nội tâm. Điều này cũng cho thấy một hiện tượng phổ biến hơn. Người ta thường nói thế giới người nổi tiếng rất hào nhoáng, nhưng đằng sau vẻ bề ngoài đó, việc giữ cân bằng giữa các mối quan hệ thân mật và sự phát triển cá nhân là vô cùng khó khăn. Phải chăng chỉ bằng cách hy sinh một số không gian riêng tư và tự do lựa chọn để có được danh hiệu giàu có? Đôi khi, căn biệt thự 300 triệu nhân dân tệ không đại diện cho hạnh phúc mà là một kho báu buộc người ta phải đối mặt với hoàn cảnh của chính mình, nơi sự ràng buộc và giàu có cùng tồn tại, và sự phức tạp của cảm xúc và vật chất khiến người ta khó lòng thư giãn. Nhìn vào thực tế hiện tại, có rất nhiều người nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh liên tục tìm tòi và thích nghi dưới sự chú ý và áp lực khổng lồ trên màn ảnh và ngoài đời.
Những thay đổi về hình ảnh rất phức tạp và sự giằng xé nội tâm càng khó diễn tả hơn. Ngành giải trí liên tục biến động và người nổi tiếng liên tục phải đối mặt với những thử thách từ chính lựa chọn của mình. Việc tích lũy của cải là điều không thể tránh khỏi, nhưng bao giờ họ mới có thể gỡ rối những nút thắt trong lòng? Đó là một câu hỏi đáng suy ngẫm. Nhìn lại câu chuyện này, người ta không khỏi cảm thấy thương cho Triệu Lệ Dĩnh. Không phải mọi dinh thự xa hoa đều có thể trở thành một mái ấm. Đằng sau giá trị cao ngất trời ấy là nhiều lớp tường cứng rắn cùng những hối tiếc và đấu tranh thầm kín. Con đường cô chọn đã mang lại cho cô vinh quang đáng kể, nhưng những mất mát cũng không hề nhỏ. Suy cho cùng, không gì và không ai là hoàn hảo, không có số tiền nào có thể mua được hạnh phúc giản dị và sự bình yên của cuộc sống thường nhật.